Alo, chào Vinh, xin chào các bạn. Hôm nay thì mình chia sẻ một cái món chè bánh lọt nè, hay là chè bánh canh lá dứa, bánh canh dai. Mình làm chè bánh lọt, mình chan thêm nước cốt dừa ăn cũng ngon luôn. Nấu chè chín sẵn hoặc là làm sợi bánh lọt đều ngon, thì mời các bạn mình cùng xem video ha. Ở đây là mình dùng 250g bột năng nè, và 150g bột gạo, thêm muỗng canh đường, chút xíu muối. Nước lá dứa là 500ml thì mình dùng từ 50g lá dứa già, các bạn xay ra để vắt được cái nước cốt lá dứa. Rồi sẽ cho 150g bột gạo vào trong chảo ha, là một chén á. Rồi các bạn cho muỗng canh đường hoặc là 2 muỗng cũng được, thêm tí muối. 500ml nước lá dứa cứ cho hết vào trong chảo luôn, còn phần bột năng thì chừa lại chút mình dùng sau. Sẽ khuấy đều cho hỗn hợp bột này nó tan ra. Cái nước lá dứa mà các bạn xay ra mình để trong tủ lạnh 1-2 ngày á, thì cái nước lá dứa nó mới đậm, làm nó mới thơm và đẹp. Bột đã hòa tan kỹ rồi, các bạn sẽ để qua bên cho nó nghỉ ít nhất cũng 10 phút ha. Sau đó thì hạ bắt lên trên bếp, mình sẽ khuấy với lửa vừa thôi. Khuấy đều để cho cái hỗn hợp nước lá dứa bột này nó sệt lại từ từ. Các bạn khuấy đều vậy thì nó không có ốc trâu. Cứ khuấy, bột gạo dễ khuấy lắm, nó không có khó đâu. Tại vì cái tỷ lệ bột gạo và nước mình dùng cũng nhiều nè, nên là khuấy không sợ là nó ốc trâu gì đâu. Cái bột năng thì mình cho vô sau một chút nữa, mình trộn sau á, cái phần bột nó dễ hơn. Còn mà các bạn cho hết hai loại lên mình khuấy á là nó khó lắm, nó bị đặc quá đó. Khuấy chút xíu là mình thấy nó sệt lại, nó không còn cái nước nữa đó. Vậy là được rồi ha, mình tắt bếp luôn. Bột còn đang nóng, mình sẽ cho tiếp 250g bột năng vô, nhưng mà mình cho vô từ từ thôi, chia ra để cho trộn nó mới đều. Còn các bạn cho vô một lần thì trộn nó khó đều lắm. Mình cho như vậy á, mình trộn bột nó sẽ sệt và nó đặc lại. Cái bước này mình thấy dễ nhất luôn. Cứ trộn đều một chút nữa là hai loại bột nó hòa đều với nhau à. Bột năng mình cho nhiều, còn bột gạo mình dùng ít, thì cái này cái sợi bánh của mình nó sẽ dai. Dùng tay các bạn nhồi đều cho nó quyện lại thành khói, có thể thêm chút xíu dầu ăn vô, thì bột của mình nó không có bị dính tay. Nhồi lúc mà nó còn đang ấm nóng các bạn nhồi nó dễ lắm, đừng có để nó nguội nha. Nó nguội là mình nhồi nó khó lắm, bột nó sẽ bị cứng. Rồi bây giờ mình thấy nó ẩm mềm vậy nè, vậy là được rồi đó. Mình bắt đầu ép khuôn luôn. Mình dùng đây là cái khuôn lò xo nè. Khuôn này có thể làm bánh canh, bánh lọt, làm bún hoặc là mì sợi gì cũng được. Nó có 4 cái khuôn, cái vỉ á. Mình sẽ cho bột vô. Các bạn bấm vào góc trái video để xem sản phẩm và mua ủng hộ kênh mình ha. Chia nhỏ ra mình sẽ cho làm 3 lần khuôn. Rồi bây giờ bên kia thì bắt sẵn rồi. Bắt sẵn nồi nước sôi, mình thêm vào muỗng canh dầu ăn. Rồi các bạn sẽ ép nó xuống vậy nè. Đè nó mạnh tay thì cái sợi nó mới ra dài. Vậy là xong một khuôn bánh. Cứ để yên cho nó sôi lên. Cái sợi bột nó trong lại, vậy là nó chín nè. Mình nấu chút xíu nữa để cho nó nổi lên trên mặt ha. Nó sôi đều, nó nổi lên trên mặt, vậy là cái sợi nó chín. Đây là làm bánh lọt hay là bánh canh gì cũng ngon hết nè. Khi mà nó trong, nó nổi đều hết lên thì mình sẽ vớt nó ra. Bên kia là chuẩn bị cái thau nước lạnh, các bạn thả nó qua để cho sợi bột nó không có bị hôi bột. Và cũng như là mình rửa cái nước luộc lại nè. Đang nóng mà gặp lạnh nó se cái sợi bột lại. Rồi mình cũng ép tiếp ha. Đây là cái khuôn thứ hai. Cái lượng bột này là mình dùng được 3 khuôn. Mỗi một khuôn là ra rất là nhiều cái sợi bánh luôn. Cũng khuấy đều rồi cái mình luộc cho nó chín. Luộc chút xíu nước nó sôi bùng lên là cái sợi nó chín liền. Cũng tương tự vậy đó. Mình luộc xong rồi cái mình vớt nó ra cái thau nước lạnh. Cái sợi bột nó trong veo và nó dai lắm, nó không có bị bở. Mình có cho thêm dầu ăn cũng giúp cho cái sợi bóng hơn, nó không có bị dính vào nhau. Đây nhìn hấp dẫn quá ha. Đây là 3 khuôn mình đã ép sẵn xong hết rồi nè.
Vậy là có thể thưởng thức được rồi đó. Nếu như là làm bánh lọt là các bạn vớt lên cho nó ráo nước, rồi cái mình nấu nước cốt dừa và đường thốt nốt chan lên ăn. Còn ở đây mình nấu chè cho nên là thêm vào trong đây là nửa lít nước cốt dừa, cho hết vào trong nồi. Rồi cái thêm vào đây 150g đường, nó tùy ý thích nha. Cũng dằn thêm tí xíu muối cho chè nó đậm đà. Bắt lên trên bếp các bạn nấu cho đường này nó tan sơ ra một cái, cho đường và muối nước cốt dừa nó nóng lên. Rồi cái vớt cái sợi bánh lọt cho nó ráo nước, mình cho hết vào trong nồi. Các bạn có thể mình nấu chè hết cũng được, hoặc là cái phần còn lại cứ để vào tủ đông, khi nào ăn mình đem ra mình nấu mình ăn nha. Sợi bánh đã chín sẵn rồi nên không có sợ là nó bị hư gì đâu. Chè sau khi mà nấu sôi bùng lên đó là đường và nước cốt dừa nó thấm là ngon rồi, mình tắt bếp. Ở đây mình chỉ nấu phân nửa thôi, còn phân nửa thì mình để tủ đông để dành mình làm cái chè bánh lọt ăn với nước cốt dừa. Nhìn sợi chè nó bóng ngon quá chừng ha. Đường nó tan, nước cốt dừa nó thấm vào trong sợi chè. Chè của mình ăn nóng cũng ngon mà ăn nguội cũng ngon luôn. Dai dai, béo béo, và đặc biệt là nó thơm nhất cái mùi lá dứa các bạn. Các bạn sẽ múc ra từng chén nha. Sợi chè bóng ngon, dai, không có bị bở. Cái cách làm này thì có thể nấu chè mình ăn cũng ngon, và mình thay cái lá dứa thành cái nước lọc để làm cái sợi bánh canh ăn với nước xương súp cũng ngon luôn ha. Cách làm đơn giản, đã có được cái sợi chè bánh lọt, bánh canh. Bột lọc dai ngon nhưng không có bị quá cứng. Kết hợp thêm bột gạo và bột năng giúp sợi chè của mình dù để nguội nó cũng không cứng, nó dai dai mềm mềm, ăn béo béo thích lắm. Làm rất là dễ luôn, có khuôn là các bạn đã ép được rồi. Chỉ bỏ ra ít phút đã có được cái sợi bánh canh hay là bánh lọt ngon ngay tại nhà thưởng thức, mà không có cần mình phải cán bột sắt tay. Sắt tay thì nó lâu hơn. Làm cách này thì mình thấy đơn giản hơn nhiều. Còn nếu mà không có khuôn thì dùng cái bọc, các bạn dắt nó ra từng sợi cũng ngon luôn, nhưng mà nó hơi lâu một chút ha. Chè này có thể ăn nóng hoặc là thêm đá lạnh vô ăn cũng ngon, tùy ý thích à. Mình dùng nước cốt dừa đặc đó nên là sợi chè béo ngon lắm. Thơm phức mùi lá dứa nè ha, chè dai dai mềm mềm. Và bây giờ cảm ơn các bạn đã luôn theo dõi ủng hộ kênh. Nếu chưa đăng ký kênh thì vui lòng đăng ký ủng hộ kênh Alo Trà Vinh và Alo Trà Vinh 2, và bấm vào góc trái video hoặc là bấm vào ảnh kênh chuyển đến cửa hàng lựa chọn nhiều sản phẩm mua ủng hộ kênh mình ha. Xin cảm ơn, chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.